Hàng ngày chúng ta đang đưa cái gì vào cơ thể của mình ạ? Đưa cái gì ạ? Đưa rất nhiều các chất độc. Chất độc của thân thì chúng ta đang đưa vào gì ạ? Các loại thức ăn độc hại, các loại nước uống độc hại, các loại gia vị độc hại. Và cha ông chúng ta nói một câu là gì? Sướng cái miệng thì gì? Khổ cái thân. Đúng không ạ? Thứ hai là cái tâm, thì chúng ta đang đưa cái gì vào trong tâm của chúng ta? Đưa cái gì? Đưa cái gì? Tham, sân và si. Chúng ta bức xúc, chúng ta bực bội, chúng ta tức giận, và cái tâm của chúng ta luôn luôn chứa đầy chất độc. Cái trái tim yêu thương của chúng ta ai cũng nói là vô giá, nhưng mà hàng ngày hàng giờ chúng ta đang làm tan vỡ cái trái tim của mình, đúng không ạ? Có không? Đang làm tan vỡ nó chứ không bảo vệ gì nó cả. Đây là một điều hết sức vô lý. Đây vừa rồi chúng ta mới biết được là gì? Một bác sĩ răng hàm mặt đánh bệnh nhân và ngay lập tức bị bắt, bị điều tra và bị đình chỉ hoạt động. Thế là người ta nói là đổ lửa xăng có thể đốt rừng công đức. Trong cuộc đời này anh không kìm hãm, không quản trị được cảm xúc, có thể người ta ra đi bất cứ khi nào. Có đúng vậy không ạ? Cho nên cái buổi sáng hôm đó các anh chỉ dùng 2 chữ thôi, đó là một cái chân ga và một cái chân phanh. Trong cuộc đời của chúng ta sẽ có rất nhiều lúc chúng ta cần phải đạp phanh để nó vượt qua được khó khăn, ổ gà ổ voi hoặc lên dốc. Nhưng có những lúc khi bất kỳ có cái gì bên ngoài tác động vào, ngay lập tức chúng ta phải biết làm gì? Đạp phanh. Có nghĩa là rất nhiều cái việc bất như ý xảy ra trong cuộc đời của chúng ta. Thưa quý vị, chúng ta đến cuộc đời này, những cái việc như ý, những việc bất như ý đến với cuộc đời của chúng ta sẽ rất nhiều. Vậy thì đứng trước một vấn đề bất như ý xảy ra, bác Sơn chỉ mong muốn chúng ta hãy đạp phanh lại, khoan đạp bộ. Bởi vì giống như chúng ta đang đi trên đường mà bất kỳ có một sự cố nào xảy ra thì ngay và lập tức chân phanh của chúng ta phải gì? Đạp đã. Còn nếu chúng ta không đạp phanh mà lại nhận ra thì điều gì xảy ra không biết tương được. Cho nên trong cuộc đời của chúng ta sẽ có, nhớ cho bác Sơn ngày hôm nay đi, chỉ cần về nhớ cho bác Sơn là bất kỳ xảy ra chúng ta hãy đạp phanh lại, từ đó chúng ta quan sát. Có một câu thơ của bác sĩ Sơn tặng cho tất cả mọi người, đó là NPK. NPK là gì? Phân bón là không ạ? Phân bón NPK. Nhưng đùa, nhưng mà công thức này sẽ là công thức để giúp chúng ta quản trị cảm xúc một cách tuyệt vời. N là hoàn cảnh tác động, P là phản ứng của chính mình, và K chính là kết quả. Cùng một sự việc, cùng một ngoại cảnh tác động, nhưng kết quả như thế nào hoàn toàn phụ thuộc vào phản ứng của chúng ta với ngoại cảnh đó. NPK. Như vậy nhớ cho bác Sơn là khi nào mà bức xúc lên là hãy nhớ cái phần gì? Phần NPK. Và cái P đó chính là cái phanh. Chúng ta hãy đạp thẳng cái đã, rồi sau đó chúng ta có thời gian để suy nghĩ. Và ngay khi mà chúng ta chậm lại thì cái não của chúng ta biết được rằng là tại cái thời điểm mà có thể những vật bất như ý xảy ra trong cuộc đời này thì ngay và lập tức tốt lại, không nói, không nghĩ, không làm gì hết. Có được không ạ? Một cái bài học của đồng nghiệp của sao đó là một bác sĩ, đôi khi có những vật bất như ý xảy ra, bức xúc quá cho nên là gì mới đánh bệnh nhân, và cuối cùng là gì một ngày đẹp trời công an đến hỏi thăm và đưa hai cái tay vào chiếc cổng số 8. Và một đời người của một bác sĩ chỉ có thể hủy hoại bởi một bức xúc không kiểm soát được. Và trong y học cũng vậy, tất cả những người có yếu tố bệnh lý về tim mạch, tăng huyết áp, tiểu đường, thì việc duy nhất đó là chúng ta phải kiểm soát được cảm xúc.
Bởi vì chỉ cần một bức xúc thôi, ngay lập tức adrenaline tăng vọt lên, ngay lập tức dopamine tăng vọt lên, ngay lập tức cái mạch vành co thắt lại, huyết áp tăng vọt lên, có thể đột tử ngay tức thì. Mà chúng ta hay dùng cái từ đó là chết tức. Có ai nghe cái từ chết tức không ạ? Giết người không dao, bằng một câu nói chửi người ta mà người ta không kìm hãm được, ngay lập tức người ta có thể đột tử. Chỉ như vậy, trước khi vào cái nội dung chính, ta sẽ tặng cho mọi người. Một, sau khi đi về nhớ cho bác Trâm là đi, luôn luôn phải kiểm tra lại chân phanh trong cuộc đời. Bởi vì nếu như mất thắng thì không biết điều gì có thể xảy ra trong cuộc đời, kể cả mối quan hệ, kể cả trong gia đình, kể cả trong xã hội, và bất cứ cái gì chúng ta phải biết đạt gì, đạt phanh. Bởi vì chúng ta biết hiện nay chúng ta đang đi trên con đường cao tốc, và nếu như đi trên con đường cao tốc của mọi thứ mà chúng ta không biết bảo dưỡng cái phanh thì chúng ta không nói trước được điều gì. Và khi đó chúng ta hãy đi ngừng làm mọi thứ, không nói, không nghĩ và không làm, để chúng ta có thời gian kiểm soát nó. Như vậy là gì? Kết quả của một sự vật hiện tượng hoàn toàn phụ thuộc vào cách chúng ta phản ứng với. Trời dậy thì vợ bớt lời, cơm không nhỏ lửa chỉ suốt đời sống không khen. Nhân vợ chồng hay một câu nói một câu, vợ cãi lại nhanh nhẹn điều gì xảy ra. Cơm thì chẳng lành mà canh thì chẳng gì chẳng ngọt nữa, có được không ạ? Và vậy một lần nữa chúc chúng ta, tất cả chúng ta hãy về biết sử dụng phanh đúng lúc trong cuộc đời, để đừng có một điều đáng tiếc xảy ra trong sức khỏe và trong cuộc gì vợ chồng đó. Đây là một bài cái gọi là lý lịch chức năng của bác sĩ Mạnh Trâm. Mọi người biết là trong năm nay 50 tuổi đúng không ạ? Ai làm đúng thì tí là có phải 30 tuổi à? Hả? Làm gì đến 50? Và bác Trâm là có một vợ, hai con, một cháu trai, một cháu gái, và có hai cháu ngoại. Cháu ngoại năm nay là 10 tuổi rồi. Như vậy có được không ạ? Vậy thì đây bằng cái các người ta được đấy đó. Thì trong chúng ta có 10 năm trên trường, một bác sĩ một giảng viên có 10 năm trên trường, cho nên bác Trâm cũng hiểu được là cần phải vì làm gì tốt nhất cho chính bản thân mình. Đừng bao giờ chia sẻ và nói ra những điều gì mà mình không thực hiện. Chúng ta lời khuyên cho người khác mà bản thân mình không thực hiện, có đúng không ạ? Không thể cho người khác thứ mà chúng ta không có. Và ngày hôm nay bác Trâm cũng nhắc lại một câu. Ngày hôm nay tháng này là tháng gì ạ? Tháng 7. Có một cái ngày lễ cực kỳ trọng đại, đó là lễ gì? Vô năng báo hiếu. Nhưng đã bao giờ chúng ta đặt ra một câu hỏi, vậy thì chúng ta báo hiếu cho bố mẹ và báo hiếu cho cuộc đời này, cái gì là quan trọng nhất? Ai trả lời câu hỏi này sẽ có quà. Việc quan trọng nhất của chúng ta với cuộc đời này, báo hiếu bố mẹ, báo hiếu tổ tiên ông bà, báo hiếu cái tổ quốc này, báo hiếu tất cả mọi người, thì cái gì là quan trọng nhất? Xin mời anh. Và tuyệt vời, đây một cảm thấy rất là ra. Khi mà bị Sơn học được cái điều này từ những người thầy, những người thầy nói rất một điều: đừng có nghĩ bảo hiếu cái gì xa vời, hoặc là biết ơn về cái gì xa vời, mà việc quan trọng nhất khi chúng ta đến với cuộc đời này, bảo hiếu cho tất cả những cái người sinh thành ra chúng ta, bảo hiếu cái tổ quốc này, đó là chúng ta hãy trở thành một phiên bản tốt nhất của chính mình. Đó là sức khỏe của chúng ta phải được tốt nhất,
tâm của chúng ta phải được an lạc nhất, trí tuệ của chúng ta phải sáng suốt nhất, phước đức của chúng ta phải được đủ đầy nhất, và tài chính của chúng ta phải được thịnh vượng. Chỉ có khi chúng ta có được tất cả những cái điều đó thì chúng ta mới là báo hiếu đúng nghĩa nhất. Nếu chúng ta không lo được cái sức khỏe của chúng ta thì có lo được sức khỏe cho bố mẹ mình không? Tâm của chúng ta bất an thì chúng ta có giúp đỡ cho bố mẹ mình bất an không? An lòng không? Không. Đừng để người khác phải lo lắng về mình, và hãy để cho tất cả những người thân yêu của mình luôn luôn được tự hào về mình. Đó mới là cách báo hiếu đúng nghĩa. Bởi vì bố mẹ chúng ta có một người đang còn, có một người ở nơi chín chuối, phải được nụ cười để tự hào với chúng ta, chứ không phải là kiếm được bao nhiêu tiền, giúp được bố mẹ bao nhiêu, mình không lo được cho mình, đừng nói lo cho ai. Một thực tế trong cuộc đời này chúng ta lại thường đi cho thứ mà chúng ta không có. Tôi không biết rất là nhiều người đi làm từ thiện chặt bỏ thiện hết, có không? Đi làm từ thiện nhưng mà từ bỏ thiện, không đơn giản đâu. Vì vậy ngày hôm nay bác Sơn nghĩ là tất cả chúng ta đang ngồi ở đây là cách mà chúng ta tìm hiểu về các giải pháp chăm sóc sức khỏe, tìm hiểu về các giải pháp để giúp chúng ta tâm của chúng ta được an lạc hơn, trí của chúng ta được hạnh phúc hơn. Đó là cách có thể báo hiếu cho cuộc đời, báo hiếu cho bố mẹ một cách tốt nhất. Cho nên hãy dành cho chúng ta là một cái thật lời với anh. Hy vọng những cái điều đó mọi người có thể cảm nhận được không ạ? Đó là cái điều đó là cha mẹ chúng ta luôn được cười và tự hào, bạn bè chúng ta tự hào về chúng ta. Đó mới là cách tri ân tốt nhất. Cách tri ân thầy giáo tốt nhất đó là chúng ta trở thành người tốt và thực tế nhất, có trí tuệ, được không ạ? Và sau này nếu như tất cả mọi người muốn cảm ơn bác sĩ Sơn, không cần làm bất kỳ cái điều gì hết, mà quý vị có được sức khỏe tốt nhất, có được cái tâm an lạc nhất, có được cái trí tuệ sáng suốt nhất, đó là cách ơn cho những người thầy một cách ý tốt nhất. Có được không ạ? Được không? Và cái chủ đề ngày hôm nay tôi cho mình chia sẻ một cái nội dung mà có thể nói người ta đang dùng một cái từ rất là đẹp, đó là cái chết ngọt ngào. Có bao giờ mọi người được nghe một cái chết gì? Cái chết mà là rất là gì? Nó rất là ngọt ngào. Bao giờ mọi người nghe cái từ cái chết ngọt ngào chưa? Chết là chết gì? Chết ngọt ngào. Mọi người đã bao giờ được quan sát cái nước tiểu mình chưa? Ngọt ngào là gì? Thần tí biết tiểu ra mà kiến này rồi tất cả mọi cái nó đến đúng không ạ? Cái chết ngọt ngào đó là bệnh đái tháo đường, và tình trạng căn bệnh này đang gia tăng một cách khủng khiếp. Vậy thì chúng ta hiểu cái khái niệm đái tháo đường là gì? Là đường máu tăng cao vượt ngưỡng hấp thu của thận, và nó sẽ đào thải cái đường thừa ra ngoài, mà người ta gọi là đái đường. Có nghĩa là gì? Đường tăng cao lên trên máu và vượt cái ngưỡng hấp thu của thận, nó nên đào thải ra ngoài, cho nên người ta gọi là đái đường. Và hồi xưa người ta chẩn đoán bệnh này bằng cách nếm nước tiểu. Thế là mỏng và cái chết ngọt ngào nó sẽ dần. Vậy thì chúng ta hiểu một chút các cái khái niệm này. Đái tháo đường là rối loạn chuyển máu mãn tính đặc trưng bởi tình trạng tăng đường máu kéo dài do thiếu hụt insulin tương đối hoặc tuyệt đối, hoặc là đề kháng insulin. Chúng ta sẽ hiểu cái khái niệm là insulin thì có thể thiếu tương đối, có thể thiếu tuyệt đối, hoặc là có thể có mà không dùng được. Thế vậy chúng ta hiểu ba cái khái niệm là gì? Thiếu hoàn toàn, thiếu một phần, và có nhưng mà không xài được. Đó. Vậy thì có thể là người ta bây giờ người ta xếp là đái tháo đường tiếp 1 là thiếu hoàn toàn, cái tuyến tùy nó bị phá hủy hoàn toàn. Thứ hai là đái tháo đường 2 là những tình trạng thiếu tương đối so với nhu cầu của cơ thể. Đó.
Và thứ ba là đái tháo đường thai kỳ, tức là có những người trong thời kỳ bào thai có thể xuất hiện tiểu đường, sau khi sinh xong có thể hết. Thì hiện nay người ta đang chia đái tháo đường là ba thể đó. Đây là con số mà chúng ta sẽ giật mình. 589 triệu người mắc bệnh vào báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới vào năm 2025, và nếu không có gì thay đổi đẹp trời như thế này thì đến năm 2050 là gần 1 tỷ người bị đái tháo đường. Chúng ta có thể khủng khiếp không ạ? Và tỷ lệ hiện tại cứ 100 người có 14 người bị đái tháo đường. Vậy thì chúng ta phải chia ra đây, ở đây không biết có được 50 người không? Nếu mà được 50 người thì ít nhất là có khoảng 7 người có khoảng nguy cơ đái tháo đường. Và chúng ta hiểu một con số 9 giây có một người tử vong vì cái chết ngọt ngào này. 9 giây. Vậy thì lúc nãy giờ tôi nói chuyện ở đây mười mấy phút là không biết là nhân nên là có bao nhiêu người ra đi vì cái chết ngọt ngào này được không? Và chúng ta có tưởng tượng là 1.000 tỷ đô la mỗi năm chi cho điều trị đái tháo đường. Một con số bây giờ quá khủng khiếp, 1.000 tỷ đô la mỗi năm. Chúng ta không thể tưởng tượng được con số này đúng không? Ở Việt Nam sao? 2,5 triệu người đã mắc và tăng lên năm 2020 là 7,3%. Cho đến mấy năm nay thì Bộ Y tế chưa kịp điều tra, và hiện nay chúng ta đang đứng trước một cái tình trạng là cứ khoảng hiện nay năm 2025 thì 10% dân số Việt Nam bị tiểu đường. Đó. Vậy thì giải pháp của chúng ta làm thế nào để ngăn ngừa, làm thế nào để kiểm soát được nó để phòng bệnh hiệu quả, đừng để bị chỉnh xảy ra. Chúng ta có mong muốn mình là những người vô cùng may mắn để sau cái chương trình này chúng ta sẽ nói không với tiểu đường không ạ? Bác sĩ Sang chắc chắn một điều, nếu tất cả chúng ta ở đây ai đang có vấn đề về tiểu đường thì bác Sang sẽ có một giải pháp để giúp chúng ta điều chỉnh từ từ để dẫn tới không phải dùng thuốc điều trị tiểu đường nữa mà có thể hoàn toàn kiểm soát được. Còn những ai may mắn chưa mắc thì chúng ta nói không với tiểu đường, được không ạ? Chúng ta không sợ, được không? Và hy vọng tất cả những người dễ thương ở đây sẽ không bao giờ nói câu bí tiểu đường, được không ạ? Ok, bạn ở đây đi được không? Vậy thì ở đây có ai mà mắc bệnh tiểu đường không? Có ai không? Có một bạn rất là trẻ. Vậy thì bạn có thể cho biết được là bạn bị đái tháo đường, và khi đi khám bác sĩ nói bệnh bạn bị nguyên nhân gì? Biết không? Lấy mấy kia kẹp chưa? Hay có trên chỗ bách sạc. Có biết là nguyên nhân gì không? Bác sĩ phải cho mình biết là do nguyên nhân này. Ok, cảm ơn em cho một phần thêm. Nhiều khi bị tiểu đường lại là cái tốt. Người ta có biết là tại sao khi bị bệnh nó có thể làm cho tốt không? Rất nhiều người trong cuộc đời này khi mà bị bệnh chúng ta thường than thân trách và oán trách tại sao thế này mà lại bị thế này, có đúng không ạ? Nhưng thưa với quý vị, chúng ta phải nhìn nhận một cách thực tế rằng đôi khi chúng ta mắc một cái bệnh nào đó lại là một điều rất tốt. Bởi vì khi và chỉ khi chúng ta bị bệnh, chúng ta mới biết quay trở về nhìn lại bản thân, quay trở về yêu thương bản thân, quay trở về sửa lại những cái thói hư tật xấu trong cuộc đời này, và quay trở lại để thấu hiểu giá trị nhân sinh của cuộc đời.
và quay trở lại để biết được chúng ta cần phải gì, cần phải làm sao tốt nhất. Và khi bị bệnh, khi bị bệnh chúng ta mới thấu hiểu được cái giá trị vô cùng của sức khỏe. Có phải vậy không ạ? Cho nên đa số chúng ta hay có một cái điều này, những người mà hay ốm lay thì đôi khi lại đâm lâu mới chết. Nhưng có những người khỏe và chủ quan của tao khỏe là tao chả cần phải mình đi nghe cái chương trình đó, tao chả cần thay đổi tao cuộc sống biết là tao là con rồi, còn một ngày đẹp trời nghe thông báo gì IE sau một cơn đau tim đột ngột đồng chí đã tử trận mặc dầu tuổi chưa cao vậy thì quá nặng. Đồng chí đã ra đi để lại nỗi tiếc thương vô hạn cho những người thân. Cả cuộc đời cả sự nghiệp đồng chí đã dành tất cả cho công việc để đạt tới đỉnh cao, nhưng đồng chí quên đi chính bản thân. Có không? Và đồng chí đã để lại vợ thì người khác xả, mà con thì người khác sát. Đơn nguyên một vậy. Có phải chúng ta đang thỉnh thoảng nghe vậy không? Trong thời gian vừa qua chúng ta nghe rất nhiều cáo phó kiểu như cho nên đôi khi ổn một chút là để chúng ta quay trở lại thấu hiểu nhân sinh và thấu hiểu được quy luật vô thường của cuộc đời này. Ngày hôm nay chúng ta có đủ nhân duyên để ngồi đây, nhưng ngày hôm nay chúng ta chưa nói trước được điều gì. Cho nên hãy trân quý cái thể xác này, trân quý cơ thể này, mỗi ngày, mỗi phút, mỗi giây mình chơi có được không? Đừng có để cái điều đó xảy ra nhé. Đó, vậy thì có thể nói hiện nay một trong những cái sai lầm lớn nhất của tất cả những bệnh nhân đái tháo đường là không biết tại sao mình bị đái tháo đường, và người ta khi đến đi khám bác sĩ chỉ nói một từ đó là suy giảm chức năng của tuyến yên. Đó mới là không nói. Cho bệnh kẹp được một tràng ngón tay đúng không ạ? Người ta nói một câu đó là không chuẩn bị là chuẩn bị cho sự thất bại, và đừng bao giờ chúng ta tin cái gì hết đó, đúng không ạ? Tao cũng chẳng tin tao tin người khác, có không? Cho nên bắt buộc chúng ta phải luôn luôn kiểm tra, phải reset lại tất cả. Đừng có nghĩ rằng tao khỏe mãi rồi thì quay trở lại. Rất nhiều người hiện nay không biết mình tại sao được chuyện được, và đến khám bác sĩ bảo một là anh bị suy giảm chức năng của tuyến tỳ, thứ hai bệnh tiểu đường là bệnh không điều trị khỏi và bắt buộc phải điều trị suốt cả cuộc đời. Khi nghe bác sĩ phán một câu vậy chúng ta thế nào? Trời đất, như tưởng chừng là sụp dưới chân ta. Không thể tại sao chúng ta sống tốt tử tế như vậy mà ta bây giờ lại bị tiểu đường, mà lại là bị một căn bệnh mà không điều trị khỏi, phải điều trị cả đời. Có vô lý không ạ? Đây là điều rất vô lý. Không có cái gì là không thể tìm được hết, quan trọng là chúng ta có tìm được nguyên nhân của nó hay không. Vậy thì mọi người nhớ cho rằng một nguyên nhân đầu tiên mà chúng ta thường hay gặp là do căng thẳng tuyến thượng thận. Đây là một điều mà các bác sĩ khi nói căng thẳng tuyến thượng thận có nghĩa là gì? Chúng ta thường xuyên bị stress trong công việc, stress trong gia đình, stress trong xã hội, và luôn luôn cái tuyến thượng thận nó luôn căng thẳng, bức xúc, bực bội, tức giận, và nó sẽ tiết ra corticoid và tiết ra glucagon làm tổn thương cái tuyến tụy. Cho nên cách đặt ra một câu hỏi là tuyến tụy suy giảm là nguyên nhân hay là hậu của nhiều nguyên nhân? Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Vậy thì nguyên nhân thứ nhất là căng thẳng stress mãn tính kéo dài. Cái nguyên nhân thứ hai và hiện nay chúng ta gặp nhiều nhất là do cái mồm. Do cái mồm của chúng ta nói đơn giản dễ hiểu, đó là chúng ta ăn quá nhiều thực phẩm sai với cơ thể mình.
Và trong hay nói một câu, con người của ta là loài động vật ăn tạp nhất, ăn bẩn nhất, ăn sai nhất trong mọi loài động vật. Đừng tự hào của ta là anh cả, đừng tự hào của ta là người động vật bậc cao. Nhưng tất cả mọi loại động vật trên cái hành tinh này đều chỉ lựa chọn những loại thức ăn phù hợp với nó mà thôi. Con bò nó chỉ ăn cỏ, nó không ăn cái loại khác, đúng không ạ? Đúng không? Con dê nó chỉ ăn mấy cái lọc cái lá thôi, chứ không cho cái khác nó không ăn. Tức là mỗi loại động vật nó chỉ lựa chọn loại thực phẩm đúng theo sinh lý cấu tạo của nó. Nhưng con người thì sao ạ? Cái gì cũng nghe cả một ngày đẹp trời, tại sao ta bị tiểu đường? Có không? Không phải đâu. Thì như vậy khi mà chúng ta ăn như vậy làm cho cái tuyến tùy của chúng ta phải làm việc quá mức gặp sức quá mức đến nỗi thôi em không trụ nổi thì em suy thôi, hiểu không ạ? Chứ không phải là tự nhiên em suy. Cái thứ ba là tất cả những người nào bị tăng huyết áp, bị mỡ máu cao, bị gan nhiễm mỡ thì nó sẽ có một cái tình trạng tăng mỡ máu, rối loạn chuyển hóa mỡ và dẫn tới một cái tình trạng người ta gọi là đề kháng insulin. Đây là cái điểm quan trọng nhất này. Có nghĩa là chúng ta cứ tưởng tượng cái insulin thì gọi là cái các nội tiết tố đó giống như cái chìa khóa để mở cái ổ khóa, và cái ổ khóa đó là các thụ thể của insulin trên cái màng của tế bào, và tất cả những người bị rối loạn chuyển hóa đó thì mỡ máu tăng lên và cái ổ khóa đó bị rỉ sét. Vậy thì chúng ta cứ tưởng tượng mà khi chúng ta cầm một cái dùng chìa khóa để mở mà cái ổ khóa bị rỉ, mở hết chìa này không được, mở khác chìa khác không được, mở mãi không được. Nhưng việc đơn giản nhất đó là chúng ta nhỏ một cái chút luôn linh, cái chút dầu vào cái ổ khóa thì ngay lập tức chúng ta chỉ mở được. Thì đây người ta gọi là hiện tượng đề kháng insulin, mà thường gặp ở đái tháo đường tuyếp 2, thường gặp ở những người mập phì, thường gặp ở những người tăng huyết áp, thường gặp ở những người gan nhiễm mỡ. Chúng ta hiểu cái này nhé. Vậy thì điều trị đái tháo đường đơn giản nhất đó là chúng ta chống lại cái rối loạn chuyển hóa đó bằng cách giảm mỡ máu, tăng cường chức năng gan, điều chỉnh lại chế độ ăn uống, và ngay lập tức cái ổ khóa đó được nhỏ dầu bôi trơn. Nhưng hiện nay một sai lầm là chúng ta không chịu bảo dưỡng cái ổ khóa, mà để đi chạy 10 cái chìa khóa thằng này không được, 10 cái chìa khóa ông này không được, 10 một chùm chìa khóa cuối cùng không mở được cái nào cả. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Đây chính là vấn đề mấu chốt cốt lõi của gì? Tiểu đường. Đó. Cho nên chế độ ăn và rối loạn miễn dịch, và thưa quý vị, một trong những nguyên nhân gây đái tháo đường type 1 ở trẻ em hiện nay đã được các nhà khoa học chứng minh, đó là việc lạm dụng sữa bò. Ai nghe thông tin này rồi? Ai đã từng nghe được thông tin đó là việc lạm dụng sữa bò cho trẻ em là một trong những nguyên nhân dẫn tới hủy hoại cái tuyến tụy của trẻ em. Bởi vì trong cái sữa bò có một loại protein người ta gọi là casein, và casein này có cấu trúc tương tự với cái đảo tăng gian của tuyến tụy, và cơ thể nó chống lại cái casein này thì ngay lập tức nó chống lại cái tuyến tụy này, và người ta gọi là phản ứng miễn dịch hủy hoại tuyến tụy do sữa bò. Cho nên sau này có điều kiện trong để chia sẻ một cái chủ đề, đó là hãy hiểu biết đừng làm dùng sữa bò. Chúng ta có nghe chương trình này không ạ? Hãy tham dự cả cái chương trình buổi sáng của bác sĩ Sơn. Đó là chương trình hướng dẫn sử dụng con người đúng cách vào sáng thứ 3, thứ 5, thứ 7 vào lúc 5 giờ sáng đến 6 rưỡi. Chương trình này hoàn toàn miễn phí, nên chúng ta có thể hỏi cái người giới thiệu chúng ta đến đây để được học những điều tuyệt vời để giúp chúng ta khỏe mạnh. Đó. Vậy thì chúng ta hiểu được những cái nguyên nhân chính chưa? Còn cái tuyến tùy của chúng ta bị suy giảm chức năng, đó là hậu quả của rất nhiều gì? Rất nhiều cái nguyên nhân khác nhau. Đó. Vậy thì đây, cơ chế tế bào bị phá hủy hoặc là tùy bị sản xuất nhưng mà lại bị đề kháng, và hậu quả có một thực tế là gì?
Đường trong máu thì tăng cao lên nhưng đường trong tế bào thì lại không có. Đây là một vấn đề mà một nghịch lý là trong tế bào thì lại thiếu gì? Thiếu đường, thiếu năng lượng, nhưng ở ngoài mạch máu thì đường lại tăng rất cao, và chính vì vậy nó mới dẫn tới hàng loạt các biến chứng xảy ra. Vậy thì làm thế nào để có thể đưa được đường từ máu vào trong tế bào? Làm thế nào để đường máu không cao nhưng đường trong tế bào là đủ? Đó mới là một câu hỏi vô cùng quan trọng. Đó. Đây là một cái cơ chế vô cùng quan trọng mà rất ít người, kể cả các bác sĩ, thấu hiểu được. Đó là khi mà đường tăng cao ở trong máu thì nó sẽ gây ra hàng loạt các biến chứng. Nhưng biến chứng đường tăng cao trong máu nó phải đi kèm với tăng protein và tăng mỡ ở trong máu, tạo nên cái phản ứng người ta gọi là phản ứng glycat hóa đường. Có nghĩa là đường nó phải cộng với protein, đường nó phải cộng với lipid để tạo ra các chất oxy hóa gây phá vỡ lòng mạch, gây nên tổn thương mạch máu và gây nên hủy hoại mạch máu. Như vậy nếu như những người mà tiểu đường trước đây, chúng ta thường chỉ khuyên họ làm thế nào để kiểm soát được lượng đường mà hạn chế ăn những loại thức ăn có đường, nhưng chưa bao giờ bắt những người đó phải hạn chế gì? Protein và hạn chế mỡ. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Tức là đường nó phải cộng với gì? Thì đường cộng với mỡ nó mới gây ra biến chứng. Đây là cái cực kỳ quan trọng của các bệnh tật của chúng ta trong tương lai. Tức là đái tháo đường không bao giờ đi một mình. Nhớ trong điều này, đái tháo đường không bao giờ đi một mình, mà đái tháo đường thường kèm với rối loạn chuyển hóa protein, đái tháo đường thường kèm với rối loạn chuyển hóa mỡ, và người ta gọi là hội chứng rối loạn các chuyển hóa. Và người ta gọi một cái từ hội chứng, đó là hội chứng 3 cao và 1 thấp. 3 cao đó là gì? Đường máu cao, mỡ máu cao, huyết áp cao, mà lương thì lại tụt. Có không? Lương có thấp không? Không chỉ không thấp mà là gì? Tụt. Đã là lương mà cao thì còn đỡ, còn có tiền để mà điều trị. Nhưng mà khi đã mắc 3 cao này rồi thì lương gì? Tiền càng ngày càng gì? Cho nên hôm nay đi về nghe bác Thân nói là gì? Có một hội chứng 3 cao và một gì? Một thấp, không phải là thấp mà nó tụt luôn, tụt thế nào luôn. Đi viện thì người ta đã biết được thế nào là khổ, đúng không ạ? Hôm trước bác Thị Thủy có nói một câu mà bác Thân vô cùng thâm thúy. Đó là người bệnh khi chết đi thì có cái nhà mồ, còn người nhà thì không còn nhà để ở. Khi mà chúng ta thấy cái câu nói của một bác sĩ ở bệnh viện Bạch Mai đó, tức là những bệnh nhân ung thư, những bệnh nhân nào khi chết đi họ còn có cái nhà mồ, nhưng những người thân ở lại bán hết cả nhà để chữa trị cho người đó, và người thân thì mất nhà. Một cái hình ảnh mà có thể nói lên một sự trạng, đó là gì? Khủng khiếp khi phải đối mặt với một căn bệnh mãn tính. Và nó có gì? Mình chết đi mình có cái nhà mồ, còn những người thân yêu, vợ chồng con cái của mình bán nhà để đi điều trị cho mình, mà cuối cùng cũng không chữa được. Đó là một bác sĩ trưởng khoa vi sinh Bạch Mai nói vậy. Chúng ta thấy có sâu sắc và thông thủy không ạ? Khủng khiếp. Và chỉ tất cả những cái này nó phải làm giảm một cái cơ chế, người ta gọi là cơ chế stress oxy hóa mãn tính. Thì cái này sẽ được trình bày ở trong một cái chương trình đào tạo đặc biệt buổi sáng, đó là stress oxy hóa. Đây là một căn bệnh của thời hiện đại. Đó là tất cả những stress, tất cả những độc tố từ môi trường bên ngoài tác động vào cơ thể gây nên các chất oxy hóa, và chính các chất oxy hóa đó là những chất ăn mòn phá hủy cơ quan nội tạng của chúng ta.
chúng ta hiểu một cách đơn giản như vậy, nó tạo ra những chất oxy hóa gọi là làm rỉ sét toàn bộ cơ quan bộ phận trong cơ thể của chúng ta. Đó. Vậy thì hậu quả rối loạn cái nội mạc này, và người ta nói là gì, khi mà rối loạn nội mạc thì mất khả năng giãn mạch, gây nên tăng huyết áp. Cho nên tất cả những bệnh nhân tiểu đường sau một thời gian đều bị gì, tăng huyết áp. Đó, bề mặt thô ráp, rồi xơ vữa động mạch. Tất cả những bệnh nhân tiểu đường sau một thời gian bị gì, hẹp mạch vành hết. Rồi tất cả những bệnh nhân tiểu đường sau một thời gian là biến chứng gì, suy thận. Đó, như vậy biến chứng toàn thân. Đây chính là nguyên nhân giải thích tại sao tất cả bệnh nhân đái tháo đường đều chết do các biến chứng của mạch máu. Vậy thì những cái triệu chứng gì đây? Nhớ cho bác Thông một cái triệu chứng của đái tháo đường rất rõ này: 4 nhiều, ăn nhiều, uống nhiều, đái nhiều và gầy nhiều. Có 4 cái dấu hiệu. Nhớ cái đó không ạ? Ăn nhiều hơn, uống nhiều hơn, đái nhiều hơn và gầy nhiều hơn. Người ta gọi là hội chứng dấu hiệu 4 nhiều ở những bệnh nhân đái tháo đường. Trước đây tự nhiên người đã mập như vậy, tự nhiên là gì, xuống cân, ăn nhiều hơn mà lại gầy, uống nhiều hơn và đái nhiều hơn, đó là dấu hiệu 4 gì, 4 nhiều. Nó hiểu cái kiểu đơn giản vậy, nhưng quan trọng nhất đó là biến chứng. Tất cả bệnh nhân đái tháo đường đều gây nên biến chứng tổn thương mạch máu. Vậy thì mắt gây nên mù loà, giảm thị lực. Rất nhiều người đi khám mắt mới phát hiện mình bị gì, đái tháo đường. Thứ hai là não rất dễ bị gì, tai biến mạch máu não. Bây giờ có một người bạn là phó giáo sư tiến sĩ, phó giám đốc bệnh viện của trường Đại học Y khoa Vinh, bị đái tháo đường, bị tai biến, và bây giờ một phó giáo sư tiến sĩ mà bây giờ chỉ có đi thế này, đi vật vả thế này. Đây chúng ta thấy một phó giáo sư, một tiến sĩ mà bây giờ đi thế này thì có làm ăn được gì không ạ? Không. Đây là một thực tế. Vậy thì ở mắt gây nên mù, và cái đau khổ nhất của những người bị đái tháo đường là trước khi chết 10 năm người ta sống chung với mù mờ. Một cái điều khủng khiếp, tai biến, suy thận, tất cả những bệnh nhân tổn thương để suy thận. Và cái bệnh mà chúng ta thấy gặp đó là viêm tắc hoại tử động mạch chi dưới gây nên các cụt chân. Hoại tử tức là nó tắc lại, nó hẹp, nó tắc lại thì bắt đầu những cái này nó tím đen rồi, nó đau, nó nhức khủng khiếp và bắt đầu phải cắt từ đầu, phải cắt ngón chân, sau là cắt lên bàn chân, và cuối cùng là cắt chân, và cuối cùng là cắt cả cuộc đời. Đó, đây là cái biến chứng khủng khiếp của bệnh gì, bệnh tim mạch. Vậy thì để chẩn đoán thì chúng ta rất là đơn giản thôi, có 4 cái tiêu chuẩn chẩn đoán của tổ chức y tế thế giới năm 2024 thì chúng ta có thể chụp lại cái này để chúng ta biết được là: 1 là xét nghiệm đường máu khi đói, 2 là xét nghiệm đường máu sau ăn, 3 là chúng ta xét nghiệm, người ta gọi là làm nghiệm pháp dung nạp đường huyết, và 4 đó là gì, xét nghiệm đường huyết bất kỳ, và xét nghiệm 2 lần cùng một thời điểm cách nhau 1 ngày, mà kết quả như thế này thì người ta chẩn đoán là đái tháo đường. Mọi người có thể chụp lại cái này. Đây là tiêu chuẩn chẩn đoán đái tháo đường của tổ chức y tế thế giới năm 2024. Được chưa? Thì cái này chúng ta phải chụp lại để chúng ta học. Đây là tiêu chuẩn. Ít nhất là phải làm gì ạ? Nhớ là làm 2 lần. Vậy thì khi chúng ta bị tiểu đường đến với các bác sĩ thì các bác sĩ sẽ cho chúng ta thuốc gì ạ? 1 là thuốc uống để điều hạ đường huyết, và 2 nếu nặng quá hoặc là thiếu insulin tuyệt đối thì người ta sẽ tiêm insulin. Nhưng một thực tế là rất nhiều bệnh nhân đái tháo đường lại thường bị cấp cứu hạ đường huyết. Người ta có nghe nói như thế không ạ? Có nghe nói là một điều vô lý là bệnh nhân đái tháo đường mà lại khuyên là khi nào có mấy cái kẹo ở trong túi để khi nào lỡ bị hạ đường huyết thì nó ăn vậy. Có không? Có cái điều vô lý đó không? Điều đó nó nói lên 2 thứ. 1
là chế độ ăn của anh không đúng. Thứ hai là cái liều thuốc không phù hợp. Thế đáng lẽ chúng ta đang cao thế này mà muốn đưa về bình thường nó là khó rồi, mà bây giờ nó lại tụt nữa, cho nên không kiểm soát được. Và thứ hai nữa là không giải quyết nguyên nhân gốc rễ. Và đến với bác sĩ thì nói là tất cả những bệnh nhân đái tháo đường này phải sử dụng thuốc đái tháo đường cả đời. Và cái câu này người ta đã nói cách đây từ khi Bác Xuân chưa học đại học đến nay 40 năm rồi, câu này người ta vẫn không thay đổi. Như ngày hôm nay chúng ta đến đây hy vọng là chúng ta sẽ có một cái nhìn khác gì để biết được là đái tháo đường chúng ta hoàn toàn có kiểm soát được nó và có thể sống khỏe mạnh cùng với nó, được không? Chúng ta không sợ và chúng ta có biết được không ạ? Và mục tiêu lớn nhất đó là không phải đưa đường huyết từ cao từ thấp, mà luôn luôn trả lời một câu là làm thế nào để đường huyết không cao. Đó mới là câu hỏi quan trọng nhất. Chúng ta hiểu không ạ? Vậy thì y học hiện đại các cái để đấy học hiện đại, nhưng chúng ta sẽ có cách để giúp cho người bệnh dần giảm dần và tiến tới có thể loại bỏ được điều trị tiểu đường. Vậy thì những ai có người thân là bạn bè bị tiểu đường thì có thể kết nối bác sĩ Sâm sẽ chia sẻ một cái giải pháp đó cho được không ạ? Rất là quan trọng để giúp cho họ nói là giảm dần liều insulin, giảm dần liều thuốc và tiến tới không phải dùng thuốc nữa bằng các phương pháp của y học sự sống. Đây là điều mà chúng ta vô cùng quan trọng. Y học sự sống hướng đến không chỉ kiểm soát đường huyết mà còn tái là thân tâm trị và linh hồn. Cân bằng cơ thể và kiểm soát đường huyết tốt và phục hồi chức năng tế bào. Thứ hai là cân bằng thân tâm trí điều hòa cảm xúc. Thứ ba là cân bằng về tâm linh, nuôi dưỡng tâm từ bi, tha thứ và biết ơn. Và thứ tư đó là cân bằng lối sống. Và hai câu hỏi quan trọng nhất đó là làm thế nào để đưa đường huyết từ cao đến thấp. Đó là câu hỏi của các bác sĩ. Thử đặt ra là phải điều chỉnh thuốc, để xét nghiệm là điều chỉnh thuốc thế này thế kia. Nhưng câu hỏi của chúng ta, những người đang ngồi đây, đó là làm thế nào để đường huyết không cao. Mục đích của chúng ta ngày hôm nay chỉ là cái việc đó thôi. Đó. Vậy thì một trong những vấn đề vô cùng quan trọng của bệnh nhân đái tháo đường cùng với tất cả những ai mong muốn không bị các bệnh mãn tính thì hãy sử dụng chế độ ăn người ta gọi là thuận sinh để kiểm hóa máu. Đây là điều cực kỳ quan trọng để hạn chế không những tiểu đường mà hạn chế các bệnh rối loạn chuyển hóa. Vậy thì cái thứ nhất là ăn nhiều rau xanh, củ quả sống xanh tươi sạch, ít chế biến. Và người ta đưa ra một công thức là tất cả những người mà có những biểu hiện này tối thiểu 20 gram trên kg cân nặng trong một ngày. Có nghĩa là một người 50 cân thì một ngày tối thiểu phải đạt 1 kg rau xanh. Và rau xanh thì ăn như thế nào? Thực vật toàn phần, tươi sống, đa dạng, đủ màu sắc, đủ mùi vị, theo vùng miền và theo mùa. Và tôi nhắc lại này, tất cả những người bị tiểu đường hoặc những người mà muốn không bị các bệnh rối loạn chuyển hóa thì thực vật toàn phần, tươi sống, đa dạng, đủ màu sắc, đủ mùi vị, theo vùng miền, theo mùa. Và người ta gọi một cái từ rất đáng yêu, đó là bữa ăn cầu vồng. Nhớ chưa? Bữa ăn cầu vồng, đủ màu, đủ mùi, tươi sống, đa dạng và theo vùng miền. Có nghĩa là chúng ta ở đâu thì nên lấy tất cả những thứ mà xung quanh ngôi nhà của mình, cái vùng của mình là nó phù hợp. Đừng có bỏ tiền ra rất đắt tiền mua những loại táo úc, táo tàu, táo ở đâu cái khí hậu vùng đó nó không phù hợp với chúng ta. Chúng ta có một cái câu rất là quan trọng là nam dược trị nam nhân.
Có nghĩa là những cái loại thảo dược, những cỏ cây hoa lá xung quanh chúng ta, đó là những vị thuốc tuyệt vời mà chúng ta lãng quên. Đôi khi những người quan trọng nhất trong cuộc đời của chúng ta, những người gần gũi nhất trong cuộc đời của chúng ta, thì chúng ta lại coi thường. Bố mẹ cho chúng ta ăn suốt cả cuộc đời không được một lời cảm ơn, nhưng lỡ một bữa nào đó một người hàng xóm cho chúng ta một bữa ăn là chúng ta cảm ơn và trân trọng, có không? Cho nên tất cả những cái gì nó bình thường nhất mà chúng ta đang có được, đang sở hữu, là đôi khi chúng ta coi thường. Có phải vậy không ạ? Cho nên bây giờ vào trong quay trở lại là gì? Đừng có dành tiền mua những loại trời ơi đất hỡi ở trên xứ trời Tây nào đó, mà hãy quay trở về tìm hiểu và sử dụng những sản phẩm xung quanh quê hương của mình. Người Việt Nam yêu hàng Việt Nam và yêu quê hương của Việt Nam, được không ạ? Hãy sử dụng những cái loại cỏ cây hoa lá, đó chính là báu vật mà thiên nhiên ban tặng cho chúng ta, nhưng chúng ta lại đang coi thường nó. Những cái gì mà chúng ta cảm thấy nó bình thường, đôi khi chúng ta bị gì? Coi thường. Có đúng không ạ? Nhớ nha, đó. Hạn chế tinh bột xấu, gạo trắng này, bánh mì trắng này, và thay bằng gạo lứt yến mạch. Hạt nguyên cám có chỉ số GI thấp, người ta gọi là chỉ số glucose index. Nên ai cũng bị tiểu đường thì chúng ta nhớ là chỉ số đường huyết của một loại thực phẩm phải ăn những cái loại mà có chỉ số gì thấp, không ăn những cái loại gì đường tinh luyện chỉ đến vân, không ăn nước ngọt, không uống nước ngọt, không tất cả cái đó. Và những cái loại chỉ số GI cao người ta gọi là đai food, gọi là thực phẩm chết. Còn cái thực phẩm trên cùng đó là live food. Chúng ta hiểu không ạ? Cho nên hãy nhớ là ăn live food chứ đừng ăn gì đai food. Và đặc biệt, một trong những giải pháp vô cùng tuyệt vời để kiềm hóa máu cũng như kích hoạt chống lại tình trạng đề kháng insulin, đó là sử dụng nước hydrogen ion kiềm mỗi ngày. Hiện nay tất cả những bệnh mãn tính, tiểu đường, tim mạch, huyết áp đều dẫn tới tình trạng cơ thể bị nhiễm axit. Và khi nhiễm axit thì tế bào bị lắng đọng và tế bào bị tổn thương, gây nên tình trạng xơ vữa, xơ hẹp mạch máu. Cho nên một trong những giải pháp đơn giản nhất, hiệu quả nhất, rẻ tiền nhất, đó là sử dụng nước hydrogen ion kiềm đúng mỗi ngày để giải độc cơ thể, để chống lại cái tình trạng gì? Xơ vữa hẹp lòng mạch. Và đặc biệt trong tiểu đường thì có một tác dụng vô cùng tuyệt vời là chống lại tình trạng đề kháng insulin. Cho nên nhớ cái điểm này chưa? Hiểu cái chỗ này chưa? Sử dụng nước hydrogen ion kiềm mỗi ngày kết hợp với ăn rau củ quả tươi sống mỗi ngày, đó là giải pháp vô cùng tuyệt vời để hạn chế các bệnh mãn tính. Kết hợp với gì? Nhịn ăn giảm mập. Ở đây ai đã từng kết hợp các phương pháp nhịn ăn giảm mập chưa? Nhịn ăn giảm mập thanh lọc làm thải độc tố, thì hôm sau cái chương trình buổi sáng Bác Thoại sẽ có một cái chương trình chủ đề vô cùng tuyệt vời, đó là hướng dẫn cho quý vị cách nhịn ăn khoa học. Hiện nay có rất là nhiều người phản đối cái vấn đề nhịn ăn, bảo mày ăn như vậy thì mày chết đâu, mày ăn như vậy mày tụt đường huyết mày chết đó, có không? Đừng nghe mấy thằng suy vậy. Nhưng Viện Y học Sự sống sắp ra đời một cuốn sách, đó là nhịn ăn khoa học. Và nhịn ăn là một trong những phương pháp giúp cho cơ thể tái sinh đúng cách. Và con người chúng ta chỉ kích hoạt khả năng sinh tồn và khả năng kéo dài tuổi thọ, cũng như khả năng trẻ hóa trong những điều kiện bất như ý. Nhớ cho câu này. Con người chúng ta chỉ kích hoạt khả năng miễn dịch, kích hoạt khả năng từ chữa lành, kích hoạt khả năng ý kéo dài tuổi thọ trong những điều kiện bất như ý. Đó là đói một chút, khát một chút, nóng một chút, lạnh một chút. Và ngày hôm sau tôi có đề nghị ban tổ chức tắt cái điều hòa đi để cho chúng ta thanh lọc làm thải độc tố. Ngồi trong phòng này mát quá không tốt đâu, mà phải ra mồ hôi thì nó mới tốt. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ?
cho nên vừa tốn điện mà lại vừa không có tốt cho sức khỏe. Ban tổ chức không sao tắt điều hòa được không? Rồi, nhưng mà hôm nay là lỡ rồi. Đang sướng mà tự nhiên ý khổ là chịu không được, nhưng mà hôm sau cho khổ ngay từ đầu thì dễ chịu hơn. Mà bây giờ mà tắt đi nó khổ thì nó thân đến cái phòng này nó ỏm thế này, hôm sau không đến nữa. Nhưng mà đến là gì? Cảm ơn ban tổ chức là hôm nay đã cho chúng ta một buổi xông hơi tập thể. Có phải tuyệt vời không? Ai cũng làm mồ hôi cả, tự nhiên sướng à? Đúng không ạ? Đó. Thì hôm sau chương trình buổi sáng sẽ có một nội dung hướng dẫn chúng ta các phương pháp nên ăn khoa học, các phương pháp thanh lọc đào thải độc tố trong thân, trong tâm và trong trí của chúng ta ra. Vi diệu, được không ạ? Vì các muốn học cái chương trình này không? Ai muốn học cái đấy? Ôi, rất là tuyệt vời, cảm ơn tất cả mọi người. Vậy thì những nhân viên chúng ta hãy nhớ là hãy gửi đường link để mời tất cả quý vị vào học cái chương trình buổi sáng. Nó phải vô cùng giá trị cho quý vị đó. Đó, kết hợp tập thể dục đều đặn này, 30 đến 60 phút một ngày, có thể đi bộ, có thể tập yoga, có thể tập bất kỳ cái gì cả cũng được. Nhưng nhớ thế, sao ạ? Tập cái gì thì tập phải đảm bảo được 3 yếu tố: tâm lực, khí lực và thể lực. Hiện nay đa số chúng ta đang tập trung vào thể lực chứ chưa tập trung vào khí lực và chưa tập trung vào tâm lực. Khi và chỉ khi chúng ta có tâm lực, tức là chúng ta có khả năng định tâm, có kiểm soát được cái tâm của chúng ta. Thứ hai là chúng ta có khả năng vận khí, điều khí, thì khi đó thể lực chúng ta mới gì tốt được. Và nhớ cho tôi một câu thế này: dùng tâm để điều ý, dùng ý để điều khí và dùng khí để điều viên. Tâm, ý, khí, lực. Nhớ tâm, ý, khí, lực. Khi và chỉ khi chúng ta vận hành được cả cái đó thì cơ thể chúng ta mới tập đúng. Còn hiện nay rất nhiều người, và tôi cũng cảnh báo một điều, rất nhiều người hiện nay đang có một môn pickleball đang là nở rộ trên xã hội và đã có rất nhiều cái tai nạn, bệnh thể thao, và đặc biệt đó là đã có những cái đột tử xảy ra khi già rồi mà lại ham đua theo mấy thằng con nít ranh. Mấy thằng con nít ranh nó chạy được cả buổi nhưng mình đã lớn tuổi rồi vẫn đu theo nó, và cuối cùng Hà Tĩnh của chúng tôi đã có một ông đột tử ngay trên sân tập. Đó là trước để có những người đứt gân gây gió, đứt dây chằng khớp gối, thoát vị để đệm, bởi cái động tác đó thường về cúi và chảy rất nhiều. Nhưng nếu chúng ta không lắng nghe cơ thể mình và bị mấy thằng trẻ con nó xúi bày, nó cá cược mấy lon bia rồi ham đánh, và đó là đang vượt ngưỡng của mình. Tức là nó phù hợp với những đứa trẻ khỏe chưa đẻ, còn mình đã rồi hết đứng rồi mà còn mình đu theo mấy cái thằng đó thì có phải chết không? Hiểu không ạ? Tập nhưng mà phải lắng nghe cơ thể đó. Rồi chăm cứu công việc vân vân. Rồi quản lý sách, một trong những vấn đề mà lúc nãy bác Thân nói đó là sách oxy hóa. Thì thiền định là một trong những giải pháp tĩnh tâm chánh niệm trong cuộc đời này. Đó là hãy thường xuyên sử dụng cái phanh vào cuộc sống của mình. Thiền định đó là gì? Đó chính là cái phanh. Chậm lại, đừng có bị cuốn theo cái cuộc đời này. Bác Thân còn rất là thích đó là ở đây có ai là bên tổ công giáo không? Rất là nhiều người. Và bác Sơn trước đây cũng khi học đại học ở Huế thì thường là chủ nhật nào bác Sơn cũng đi. Người ta có biết là ngày chủ nhật là ngày gì không? Hả? Ngày gì? Ngày chủ nhật. Tức là cái ngày đó là ngày mà chúng ta phải nghỉ ngơi cái phần thân xác này để chúng ta quay trở về với Chúa, để được hưởng cái ân huệ mà Chúa ban cho chúng ta. Đó là ngày hôm đó chúng ta dành cho chính mình và quay trở về với Chúa.
để chúng ta hưởng những cái phúc lạc. Nhưng ngày hôm nay từ thứ hai đến thứ bảy làm rồi, chủ nhật cũng làm nữa, ban ngày làm chưa đủ rồi đêm cũng cày tiếp, ngày chưa đủ cày, ngày chưa đủ còn cày đêm nữa. Và có phải là chúng ta đang gì đối xử tàn nhẫn với chính mình không ạ? Nhưng mà rất là thích đó là gì? Cái ngày Chúa nhật, tức là ngày đó chúng ta hãy nghỉ ngơi cái phần thân xác này để quay trở về với linh hồn, quay trở về với đấng sáng tạo, quay trở về với Chúa, để Chúa giúp chúng ta được phục hồi, được nghỉ ngơi, được không? Có được không ạ? Cho nên hãy nhớ ngày đó là ngày chúng ta nghỉ ngơi để phục hồi, chứ không phải là ngày chúng ta đi cày. Chúng ta cứ đối xử tàn nhẫn của mình quá mức, đúng không ạ? Cho nên chủ nhật có nên nghỉ ngơi không? Nhưng mà ngày chủ nhật đến đây nghe cái này thì được, đúng không ạ? Ngày chủ nhật là quay trở về bên trong, hưởng thụ. Ngày hôm nay là chúng ta đang hưởng thụ tất cả những cái gì đó, được không ạ? Ngày hôm nay là chúng ta cho cái gì? Cho cái não của mình ăn, cho cái tâm của mình ăn, cho cái cảm xúc của mình ăn, đúng không ạ? Đó. Và chúng ta có thể sử dụng thêm các cái liệu pháp thảo dược hỗ trợ. Hiện nay có rất là nhiều loại thảo dược của Việt Nam rất tốt. Chúng ta có biết cây mướp đắng không? Mướp đắng hoặc là các loại mướp đắng cũng sử dụng rất tốt cho bệnh nhân tiểu đường. Nếu chúng ta sử dụng đúng cái bữa ăn, chúng ta sử dụng các loại thảo dược, chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được đường huyết. Đó, chúng ta có thể trung hòa cái axit bằng gì? Sử dụng nước hydrogen ion kiềm thường xuyên để kiềm hóa máu. Chúng ta có thể sử dụng có cái loại người ta gọi là canxi giúp điều hòa đường huyết. Tất cả những bệnh nhân tiểu đường đều loãng xương hết, bởi vì đường máu nó mất qua nước tiểu, cho nên nó là gì? Làm cho canxi cũng mất qua nước tiểu, cho nên tất cả bệnh nhân tiểu đường đều bị loãng xương trầm trọng. Cho nên hiện nay có một cái thứ là rất là tốt cho bệnh nhân tiểu đường, người ta gọi là canxi giúp điều hòa đường huyết, vừa bổ sung canxi cho xương nhưng mà giúp điều chỉnh cái đường huyết, cũng như giúp kích hoạt cái tuyến tụy phục hồi. Đấy rất là tuyệt vời. Những ai có điều kiện chúng ta có thể sử dụng cái này. Chúng ta có thể kết hợp các loại nam dược, các loại thực dưỡng, các loại nước kiềm và thiền để chúng ta điều trị cả thân, cả tâm và gì cả trí. Chúng ta hiểu không ạ? Như vậy là chúng ta quan tâm toàn bộ và nhất là gì lối sống. Và bác Phong cũng nhắc lại một câu rất là đơn giản thôi ạ. Bệnh tật, bệnh là gì? Kết quả mà chúng ta gặp ngày hôm nay. Còn cái tật chính là gì? Cái nhân. Tất cả mọi thói hư tật xấu của chúng ta trong kiếp này và vô lượng kiếp trước là cái nguyên nhân dẫn tới ngày hôm nay chúng ta bị bệnh. Vì vậy muốn hết bệnh thì bỏ gì? Bỏ tật. Được không? Có đơn giản không? Nhớ cho bác Trâm một câu là muốn hết bệnh phải bỏ gì? Bỏ tật. Mà muốn bỏ tật thì cách là gì? Thay những thói hư tật xấu đó bằng những thói quen tốt. Mà muốn có những thói quen tốt thì bắt buộc chúng ta phải thay đổi cái gì? Thay đổi tư duy mới dẫn tới thay đổi gì? Cảm xúc. Thay đổi tư duy, thay đổi cảm xúc mới thay đổi hành động. Ngày hôm nay về ăn cái gì? Nó sao nói là bệnh từ miệng mà vào, đúng không ạ? Tự nhiên mình nhận tội, đúng không? Thì tự nhiên là gì? Thay đổi. Nó sao nói là gì? Nếu mình gây ra những cái tật xấu thì nó gây đến bệnh. Như vậy là gì? Ăn cái gì cũng kiểm soát cái miệng, mà nói cái gì cũng kiểm soát cái mồm. Ăn thì kiểm soát cái miệng, mà nói ra thì gì? Kiểm soát cái mồm. Người ta nói là gì? Bệnh thì từ miệng mà vào, họa từ miệng mà ra. Cho nên kiểm soát cái miệng của chúng ta là một việc vô cùng quan trọng. Cho nên sau cái buổi này về không cần nhớ cái gì hết, mà nhớ bác Sâm nói là hãy kiểm soát cái. Được không? Được không? Được, một trăm đây là lên ạ. Mình phải theo dõi để phòng các cái biến chứng có thể xảy ra. Và sắp tới thì Viện Nghiên cứu Y học sự sống đang có một cái dự án vô cùng tuyệt vời, đó là dự án quản trị sức khỏe chủ động trọn đời cho quý vị. Ai trong số tất cả chúng ta đây sẽ muốn Viện Nghiên cứu Y học quản trị sức khỏe cho quý vị? Hãy giơ tay. Đề nghị về IT chụp cho bác Sâm một cái bức ảnh này
ai là những người muốn Viện Nghiên cứu Y học sự sống cùng với GEM sẽ quản trị chăm sóc sức khỏe trọn đời cho quý vị thì hãy giơ tay. Giơ cao tay lên ạ. Nhà IT chụp cho một bức ảnh này để chúng ta phải có trách nhiệm với những cánh tay này. Và cảm ơn IT rất là tuyệt vời ạ. Và ngày hôm qua thì Bậc Tâm mới nhận được cái thông điệp, tức là cái dự án này của Viện đã triển khai rồi, nhưng ngày hôm qua chính thức ngày 10 tháng 9 phó Thứ trưởng Bộ Y tế mới nói là gì? Y tế Việt Nam cần phải chuyển dịch từ vấn đề điều trị bệnh sang quản trị chăm sóc sức khỏe chủ động. Mà cái này thì chúng ta đã làm cả suốt cả thời gian vừa qua rồi. Và ngày hôm nay thì Bộ Y tế mới bắt đầu gì? Thức tỉnh. Cho nên cũng là ngay là Bộ Y tế đang sẽ cùng đồng hành với chúng ta trong cái dự án này, và hy vọng tất cả chúng ta ở đây sẽ là những người được GEM và Viện Nghiên cứu Y học sự sống sẽ có cái hồ sơ để quản trị sức khỏe trọn đời của quý vị. Có được không ạ? Người ta các bạn thấy may mắn không ạ? Và nên cảm ơn cái người chúng ta để lấy cái ta vào đây nữa, cảm ơn thằng với tất cả nhá. Và thưa quý vị, bệnh mãn tính hoàn toàn có thể kiểm soát được. Chúng ta khẳng định luôn này, tiểu đường hoàn toàn có thể kiểm soát được, và nếu chúng ta thay đổi lối sống, chúng ta hoàn toàn có thể loại bỏ được thuốc mà chúng ta vẫn có thể kiểm soát được huyết áp biểu lên. Đây là điều chúng ta có thể tự tin điều đó. Thứ hai là chúng ta phải điều trị, nếu điều trị phải điều trị một cách toàn diện. Giai đoạn đầu chúng ta dùng y học hiện đại, sau đó chúng ta chuyển dần sang y học sự sống và điều trị cả thân, cả tâm, cả trí và cả linh hồn nữa. Và cuối cùng một kỳ học thuật sống quân bình trong cuộc đời này, đưa cơ thể trở về trạng thái gì? Cân bằng. Đó. Như vậy là gì? Sống quân bình, chủ động, tự đi và điều trị từ gốc rễ. Nói điều trị từ gốc rễ thì Bậc Sâm sẽ trong một thời gian ngắn nữa thôi thì có một cuốn sách tuyệt vời sẽ đến với quý vị, đó là giải pháp chữa lành tận gốc mọi loại bệnh tật bằng tâm, từ bi và trí tuệ. Đây là một cuốn sách vô cùng tuyệt vời của Viện Y học sự sống sẽ đến với tay quý vị trong thời gian sớm nhất, để chúng ta có một cái nhìn sâu sắc là giải quyết gốc rễ của vấn đề, chứ không phải gì chữa mọc. Và cuối cùng chúng ta hãy có hiểu câu đó là nhìn cây để sửa đất và nhìn con để sửa mình, đúng không ạ? Vâng, và một lần nữa thì xin cảm ơn rất là chú Hương rất là nhiều. Vâng, và bây giờ thì để tham gia cho ba cái câu hỏi. Ai có thể có vấn đề gì hỏi bác Châu thì có thể chúng ta giao luôn một chút nữa là có câu hỏi gì không? Vâng, xin mời chị. Kính thưa bác sĩ, kính thưa tất cả anh chị em có mặt ở đây. Tôi có một cái câu hỏi là thế này. Cách đây cũng nhiều năm rồi tôi đi khám cái phần thử máu á. Thì khi mà kết quả thử máu có thì bác sĩ nói tôi là trong suốt cuộc đời tôi sẽ không bao giờ bị bệnh tiểu đường. Lý do là bác sĩ nói là cơ thể là chỉ hấp thu đủ cái gì nó cần thôi, còn không là ăn bao nhiêu nó dẫn ra hết, nó không có giữ lại. Nhưng mà tôi không biết tại sao, mà chỉ nghe vậy thôi. Nhưng mà trong thực sự đó, tôi thường xuyên là nếu mà đói mệt hay là ăn ít đường thì tôi sẽ bị tụt đường huyết, cho nên đi đâu cũng phải có kẹo đi theo. Lỡ đói chưa kịp ăn phải có một cục kẹo bỏ vô, không thôi là nó mệt, tay chân nó bủn rủn, mồ hôi nó đổ đầm đìa, ý như là mình bị cảm vậy đó, nhưng mà không phải, mà nó là tụt đường huyết. Thì xin bác sĩ giải thích giùm. Cảm ơn chị Hoa một tràng tên thật lớn nha. Có một cái thông điệp rất là hay là bác sĩ xét nghiệm máu mà bác sĩ bảo là sẽ không bao giờ bị tiểu đường cho dù ăn như thế nào để chăng nữa. Có cái gì nữa nó sẽ đó là vấn đề thứ nhất, không bình luận, nhưng mà có cái gì sai đó là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai, ở đây có ai là những người 10 giờ, 11 giờ chưa có cái gì ăn, cảm thấy buồn rùn vã mồ hôi, buồn xỉu, buồn nôn, xỉu xuống không? Giơ tay. Có không? 1, 2, tức là sẽ có biểu hiện giống như tình trạng tụt đường huyết và tụt huyết áp. Chúng ta hiểu không nào? Và bác sĩ bảo là mày đi đâu, mày phải có mấy cái kẹo ở trong túi á, để khi nào mà như vậy là mày phải ăn ngay, chứ không nó tụt đường huyết nó mày chết đó. Và người bệnh tin vào điều đó. Nhưng thưa quý vị, cơ thể của chúng ta có một khả năng tự điều chỉnh vô cùng tuyệt vời. Đó là khi đường máu tụt xuống, ngay và lập tức cơ thể sẽ kích hoạt cơ chế chuyển glucogen ở trong gan để tạo ra glucose để cung cấp cho chúng ta ăn, để chúng ta có năng lượng. Thứ hai, nếu glucogen hết rồi thì nó sẽ đốt cháy mỡ dự trữ ở trong cơ thể của chúng ta để tạo ra năng lượng cho chúng ta hoạt động. Nếu mỡ hết rồi thì nó sẽ lấy tiếp cơ để chúng ta hoạt động. Cho nên quan trọng nhất đó là chúng ta sợ. Và cách đơn giản nhất đó là khi mà mệt, mà xỉu thì chỉ cần chúng ta nằm xuống, chúng ta hít thở thật sâu, uống cái bát sâm 1 ly nước, nếu có nước kiềm thì uống cái bát sâm 1 ly nước hydrogen ion kiềm, nếu không có nước kiềm thì uống cái bát sâm 1 cốc ly nước muối. Ngay và lập tức chúng ta sẽ tỉnh táo trở lại. Và thậm chí nếu mà khi mệt chịu cổ mà cãi nhau một chút, trương cân cổ lên cãi nhau một chút, ngay lập tức đường máu tăng lên. Nhớ này, khi mệt chịu mà trương cân cổ nhau, cãi nhau một chút thôi, ngay lập tức đường máu nó tăng lên, không sợ tụt đâu. Nhưng chúng ta hiểu thế này, cơ thể chúng ta vi diệu lắm, chúng ta sợ thôi, nhưng cái cơn đói nó có thể vượt qua nhẹ nhàng. Nên có nghĩa là khi chúng ta như vậy thì chúng ta đừng đi lại vận động, có thể ngã, nhưng mà chúng ta nằm xuống hoặc là chúng ta ngồi xuống, hít thở thật sâu, uống 1 ly nước, có thể chanh muối hoặc là uống nước khi hydrogen ion kiềm, ngay lập tức cơn đói nó sẽ qua đi. Chúng ta hiểu không ạ? Nó rất đơn giản, chỉ là chúng ta sợ thôi. Tất cả những loài động vật trong tự nhiên nó dự trữ mỡ để nó có thể ngủ đông 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng. Và hiện nay chúng ta có thể nhìn 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày hoàn toàn bình thường, không chết đâu. Hôm sau, nếu như chị bị như vậy, chúng tôi sẽ tổ chức một chương trình nhịn ăn 3 ngày, chỉ uống nước hydrogen ion kiềm mà chị sẽ không bị có dấu hiệu tụt đường huyết. Tin không? Như vậy là không phải lo. Không cần phải ăn để chỉ kích hoạt cái cơ chế chuyển hóa trong cơ thể tạo được. Nhờ cái bắt trong cái điều này. Nhờ cái bắt trong một cái điều là gì? Đến người ăn chậm nhau mà người nào đói sớm hơn là cái chức năng gan của người đó kém hơn. Tức là không kích hoạt cái khả năng chuyển glucogen dự trữ để tạo ra glucose. Như vậy là chúng ta phải kích hoạt nó lên, chứ không phải là hơi đói một chút và bắt đầu chúng ta lại bớt lên một cái vì là chúng ta ăn, thế tự nhiên là gan nó quên mất đi. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Cho nên tận nhìn đó, hôm sau nhìn cho bác trong 1 bữa quen rồi, nhìn tiếp 2 bữa quen rồi, nhìn tiếp 3 bữa để tôi xem thử mày có dám tụt nữa không. Ok, rồi có hỏi gì mà không ăn? Chúng ta xin một phần quà tặng cho chị. Đây là một cái lọ nước khoáng hydrogen ion kiềm để có thể giúp cho chị có cái làn da giữ ẩm, tươi trẻ hơn. Chắc đã bao giờ chị khoáng vào mặt mình chưa? Đã bao giờ chị khoáng vào cái mặt của mình chưa? Có rồi hả? Rất là tuyệt vời. Cho nên là chị năm nay bao nhiêu tuổi rồi? 64, rất là tuyệt vời. Đây là một phần quà mà đây là nước hydrogen ion kiềm để có thể các sử dụng, đặc biệt là
cái mùa khi chúng ta ẩm nhiều khô á, thì chúng ta thỉnh thoảng khoảng 1 tiếng đồng hồ chúng ta xịt vào để giữ ẩm trong cái gì cái làn da của chúng ta, là một loại mỹ phẩm vô cùng rẻ tiền, an toàn, nhưng lại giữ ẩm cho cái làn da xinh đẹp của mình. Chúng ta cho người uống nước, nhưng mà ít khi chúng ta biết chăm sóc cho cái da mặt này uống nước. Rất đơn giản thôi. Những người đẹp trong túi phải có một lọ xịt khoáng hydrogen ion kiềm được các bạn. Đừng có dành quá nhiều tiền mua những loại mỹ phẩm đắt tiền, trong đó một lọ xịt khoáng hydrogen ion kiềm không có là chúng ta chưa được đủ cách chăm sóc da. Mọi người thấy sao không này có được không? Cũng được đúng không? Rồi, và bây giờ thì chương trình của Bắc Trâm xin được tạm dừng tại đây. Và một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã đồng viên cổ vũ cho Bắc Trâm để có những cái chương trình chia sẻ tiếp tục. Và Dạ xin trân trọng biết ơn bác Sơn rất là nhiều, bởi vì những kiến thức ngày buổi hôm nay chúng ta có đồng ý với em là không chỉ chúng ta được biết thêm về kiến thức, nhưng mà chúng ta nâng được nhận thức, đúng không ạ? Cái quan trọng là nâng được nhận thức, bởi vì lúc đó chúng ta mới tự chủ động cho cái sức khỏe của mình ạ. Dạ, và bây giờ em thấy là cả hội trường cũng đang có vẻ trùng xuống, thì chúng ta sẽ có 5 phút để chúng ta giải lao á. Phía sau có nước, xin mời cả nhà chúng ta cùng dùng nước hoặc là đi vệ sinh, xong chúng ta sẽ quay trở lại ngay để tiếp tục một cái phần rất là quan trọng cho buổi tiếp theo chúng ta, đó là về nâng tầm nhận thức về nước. Bởi vì nước là một phần không thể thiếu của cơ thể và chiếm có thể là 70% sức khỏe của chúng ta, đó là một phần cực kỳ quan trọng. Dạ, em xin mời mọi người.